Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức một món bánh mà khi nhìn á, mình nghĩ là khó làm. Nhưng mà thật ra nếu mà mình có một cái công thức chính xác, mình theo từng bước thì Diễm thấy là rất là dễ luôn. Bánh gồm cốt bánh bông lan mềm xốp kết hợp với phần flan vừa béo vừa thơm. Và bánh này đặc biệt nữa là nhờ phần caramel tráng gương. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh flan gato tráng gương này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm cái lớp caramel tráng gương trước, thì mình lấy một cái thau hoặc một cái tô nhỏ ha, mình cho nước thiệt là lạnh vào. Tiếp theo mình sẽ có 2 lá gelatin, mình cân là 3 gram và mình ngâm khoảng 5 phút cho gelatin này nó mềm. Mình sẽ lấy một cái nồi nha, cái nồi lưu ý là cái đế nên dày thì mình làm caramel nó sẽ đẹp hơn. Mình cho vào 50 gram đường cát. Tiếp theo là 30 gram nước. Và mình chuẩn bị sẵn ở đây 120 gram nước để khi mà caramel cái màu nó đạt rồi thì mình sẽ cho vào liền. Bắt nồi nước đường lên bếp thì Diễm để cái lửa lớn nha. Mình cứ để cái lửa lớn như vậy. Và mình thấy bắt đầu cái nồi nước đường nó sôi. Khi mình thấy những cái bọt khí nó di chuyển từ ngoài vào trong và ngay giữa cái nồi là lúc đó đường nó đã tan hoàn toàn. Lúc này mình hạ xuống lửa trung bình và mình đứng mình canh nha. Khi mà mình thấy cái đường bắt đầu nó chuyển sang màu vàng nhạt nè, nếu mà nó không đều thì mình lắc nhẹ cái nồi. Sau đó mình tiếp tục mình giữ lửa trung bình và mình đứng mình canh, lúc này đường nó rất là nhanh vàng luôn. Mình cầm sẵn cái phần nước ha. Và khi mình thấy cái màu đạt rồi, Diễm thấy nên cho cái màu nó đậm chút như vậy là được nè, thì mình cho liền 120 gram nước vào. Cẩn thận nha, sẽ rất là nóng. Mình nhắc nồi lên và mình lắc đều. Khi lắc đều rồi, nếu mà mình thấy đường nó chưa tan hẳn ở dưới cái đáy nồi đó thì mình để xuống bếp và mình nấu cho cái đường này nó tan. Mình có thể khuấy nhẹ. Khi mà mình thấy đường tan hoàn toàn và cái nước nó sôi trở lại thì mình nhắc khỏi bếp. Lúc này mình sẽ lấy lá gelatin mình đã ngâm mềm đó, mình cho vào liền. Mình dắt cho ráo nước. Nếu mà mình dùng gelatin bột thì mình dùng 3 gram. Mình cho tí xíu nước lạnh và mình khuấy cho đặc. Sau đó mình mang mình hấp cách thủy cho tan, rồi mình cũng cho vào cái nước caramel này. Để làm bánh hôm nay thì Diễm có 6 cái khuôn. Cái này là khuôn MD03 ha. Còn nếu mà mình muốn làm một cái khuôn lớn cũng được, nhưng mà bánh này Diễm thấy mình làm những cái khuôn nhỏ như vậy thì nhìn nó dễ thương hơn. Cái nước caramel thì mình sẽ chia ra làm 6 phần bằng nhau nha. Cái độ dày thì nó khoảng 1/2 cm á. Sau khi chia đều xong thì mình sẽ mang mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh 1 tiếng cho cái nước caramel này nó đặc lại. Trong thời gian này thì mình đi làm cái phần flan. Diễm cũng lấy một cái nồi nhỏ nè, rồi Diễm cho vào đây 200 gram sữa tươi không đường. Tiếp theo Diễm có 200 gram nước cốt dừa. Nếu mà mình không thích nước cốt dừa thì mình có thể thay bằng kem tươi nha, hoặc là mình trộn 100 gram nước cốt dừa, 100 gram kem tươi cũng được. Mình có 40 gram đường nè. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp và mình nấu cho cái đường nó tan. Lưu ý là mình không có nấu sôi nha. Diễm thấy mình chỉ nấu cho nó vừa ấm, đường vừa tan thì mình nhắc khỏi bếp liền. Nếu mà mình nấu không cẩn thận mà mình dùng kem tươi thì cái hỗn hợp này nó dễ bị tách béo, làm cái flan mình nó không có mịn và nó cũng giảm đi cái độ béo nữa. Đó, Diễm thấy cái nồi nó nóng, nó ấm nè, và đường nó tan thì Diễm nhắc khỏi bếp. Mình kiểm tra nếu mà mình thấy cái hỗn hợp sữa này nó quá nóng thì mình nên khuấy nhẹ cho nó nguội bớt. Tại vì nếu mà nó nóng trên 60-70 độ C mình cho trứng vào thì trứng nó sẽ bị chín. Công thức này mình cho 2 cái trứng gà nha. Diễm cân luôn vỏ thì mỗi trứng là 62 gram. Mình khuấy cho trứng nó tan đều. Mình cho trứng vào trong cái sữa ấm như vậy cũng giúp khử cái mùi tanh của trứng. Sau khi khuấy đều xong rồi thì Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Nhiều bạn làm flan thì nó bị tanh, thật ra mình nên dùng trứng gà nuôi nông trại, đồng thời mình phải cho thêm tinh chất vani nữa ha, thì cái flan nó sẽ thơm, cái màu vàng cũng đẹp hơn. Mình khuấy đều, sau đó mình sẽ rây lại nha. Công thức flan này mình có giảm lại 100 gram chất lỏng, vì vậy nó sẽ chắc hơn là công thức flan trước đây Diễm có chia sẻ. 6 khuôn caramel mình đã để trong ngăn mát tủ lạnh được 1 tiếng thì mình lấy ra, mình thấy nó đã đặc lại. Mình kiểm tra nha, mình ấn mình thấy nó không có còn mềm nữa, nó có độ đàn hồi tốt thì lúc đó mình mới cho flan vào. Và mình cũng nên để flan nguội hẳn rồi mình hãy cho vào ha, tránh cho nó bị lẫn vào cái lớp caramel này.
Mình cũng chia cái hỗn hợp flan ra làm 6 phần bằng nhau. Sau khi chia đều rồi thì mình để sang một bên, không cần phải cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Bây giờ mình đi làm cái cốt bánh bông lan. Ở đây Diễm có 3 cái lòng trắng trứng gà. Thì hồi nãy Diễm có nói trứng Diễm dùng Diễm cân luôn vỏ mỗi trứng là 62 gram. Mình bật máy lên, mình để tốc độ thấp nha. Máy Diễm có 5 số thì lúc này Diễm chỉ để số 1 thôi. Và mình cho vào đây 1/6 muỗng cà phê muối. Mình sẽ đánh khoảng chừng 10 tới 15 giây. Cho cái lòng trắng trứng nó có bọt khí tí xíu. Sau đó mình cho vào 1/4 muỗng cà phê cream of tartar. Nếu mà mình không có thì mình bỏ qua ha, không có sao hết. Rồi mình tiếp tục mình đánh cho cái lòng trắng trứng này nó nổi lên như là bọt xà phòng. Thời gian thì khoảng 30 giây. Đó, khi mình thấy nổi lên như vậy thì mình cho vào 45 gram đường bột. Còn nếu mà không có đường bột thì mình dùng đường cát nhuyễn bình thường thôi. Mình chia lượng đường bột này ra làm 3 phần. Mình cho vào từ từ. Và sau khi mà cho hết đường vào thì mình giữ cái tốc độ thấp này. Mình đánh cho cái lòng trắng trứng nó bong đặc dẻo thì Diễm có canh thời gian là nó khoảng 10 phút. Để bánh nở tốt nè, không bị xẹp thì cái khâu mà đánh lòng trắng trứng này rất là quan trọng. Mình phải đánh làm sao cho nó bóng, nó đặc, nó dẻo, nó tạo vân như vậy. Nhắc que lên thì cái chớp nó ngoặt xuống nhẹ, không quá cứng ha. Rồi để sang một bên, Diễm có thêm ở đây là 3 cái lòng đỏ trứng gà. Rồi bây giờ Diễm cho vào đây 15 gram đường bột. Nếu mà mình không có đường bột thì mình xài 10 gram đường cát. Lòng đỏ trứng này thì Diễm sẽ đánh ở cái tốc độ cao nhất. Mình đánh cho tới khi mà mình thấy cái lòng đỏ này nó bong đặc lên, nó chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy là được. Thời gian thì khoảng chừng 2 phút à. Mình đánh như vậy để lòng đỏ nó tan dễ dàng hơn. Khi mà mình cho bột vào thì Diễm thấy cái hỗn hợp bột nó sẽ mịn hơn. Mình dùng cái cây quết bột đó, mình quết xung quanh cái thành của cái tô cho nó gọn lại. Sau đó Diễm sẽ cho vào 36 gram sữa tươi. Cái này cũng là sữa tươi không đường. Rồi mình khuấy cho sữa và trứng nó đều với nhau. Và hôm nay Diễm muốn cho cái bánh nó có cái màu tím, đồng thời cái mùi nó cũng thơm đó. Vì vậy Diễm có thêm 1/4 muỗng cà phê tinh chất ub, là tinh chất khoai môn á. Còn nếu mà mình không có thì mình cho 1 muỗng cà phê tinh chất vani, hoặc là mình cho tinh chất lá dứa cũng được luôn. Mà mình nên có để cho cái vị bánh nó sẽ thơm hơn. Cái tinh chất ub này thì cái màu nó sẽ ra cái màu tím nhạt. Sau khi khuấy đều xong rồi thì Diễm cho vào đây 36 gram dầu ăn. Cho dầu vào thì mình cũng khuấy cho đều ha. Cái này mình cứ khuấy thoải mái, không có sao hết. Thấy đều rồi thì mình mới bắt đầu cho bột. Thì bột để làm bánh bông lan Diễm luôn nói là mình nên dùng bột mì số 8 hoặc là bột bánh nha. Chứ nếu mà mình dùng bột mì đa dụng thì cái bánh mình nướng xong rất là dễ bị xẹp. Mình cần 55 gram cho công thức này. Rồi mình trộn cho đều thôi. Cho bột nó tan hoàn toàn, không có còn vón cục. Nó sẽ tạo thành một cái hỗn hợp rất là đặc sệt như vậy. Đó, mình thấy mịn hết là được. Mình cũng không cần phải trộn lâu nha. Sau đó mình sẽ lấy cái lòng trắng hồi nãy mình đã đánh rồi đó. Mình lấy khoảng 1/4. Mình cho vào cái hỗn hợp lòng đỏ trứng. Như vậy để cái hỗn hợp lòng đỏ trứng nó loãng hơn đó. Mình cho vào lòng trắng trứng mình trộn được dễ dàng hơn. Cái này thì mình cứ trộn thoải mái. Diễm thì Diễm thích dùng cái phương pháp fold hơn. Tại vì trộn nó nhanh đều. Sau khi trộn đều xong rồi thì mình cho ngược cái hỗn hợp lòng đỏ này vào lại cái tô lòng trắng trứng. Và mình cũng dùng cái phương pháp fold đó. Mình trộn làm sao cho mình không còn thấy lòng trắng trứng nữa. Tại vì cái bột màu tím vì vậy mình rất là dễ thấy. Và Diễm lưu ý mình cũng trộn nhanh nha. Đừng có trộn lâu quá thì làm cho cái bọt khí nó bị vỡ. Và hôm nay đó Diễm sẽ thử làm cái công thức là 3 trứng gà và công thức 2 trứng gà. Tại lúc Diễm làm công thức 3 trứng gà thì Diễm thấy cái bột nó hơi nhiều. Nhưng mà Diễm làm thử 2 trứng thì lại thấy cái bột nó hơi ít. Theo Diễm thì Diễm thấy mình nên làm 3 trứng ha. Tí xíu video Diễm sẽ quay cho mình xem cái bánh mà 3 trứng với cái bánh 2 trứng. Tùy mình chọn thôi. Nếu mà mình thích ăn cái cốt bánh bông lan nhiều thì mình làm 3 trứng. Diễm sẽ ghi cái công thức bánh bông lan 3 trứng và 2 trứng ở phần miêu tả video. Bột đã trộn đều thì mình chia cho 6 khuôn luôn. Lúc mình cho vào thì cái bọt khí trong cái bánh nó sẽ làm cho cái hỗn hợp bột này nó nổi lên trên. Mình đừng có lo là nó bị chìm. Mình sẽ lấy một cái khuôn nè và mình cho 6 cái khuôn bánh nhỏ này vào để mình nướng cách thủy nha.
Đối với bánh flan á, thì mình nên nướng cách thủy, như vậy thì cái bánh nó sẽ mịn hơn, nó không có bị rỗ và mình ăn nó cũng tan trong miệng, nó không khô cứng. Trong thời gian này á, thì mình đi bắt sẵn một cái nồi nước hoặc một cái ấm nước và mình làm nóng cái lò nướng luôn nha. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi thì mình cho bánh vào mình nướng và mình sẽ để bánh ở rãnh giữa của lò. Và nướng cái bánh này thì Diễm sẽ dùng cái khay nướng có rãnh. Thì như Diễm nói đó, mình sẽ nấu sẵn một cái ấm nước sôi, mình cho vào và mình cho cái nước sôi vào làm sao cho nó ngập tới phần flan là được. Tức là khoảng 1/2 khuôn bánh á. Lò nướng á, thì Diễm không có bật quạt và mình bật 2 lửa trên dưới nha. Mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong thời gian từ 45 cho tới 50 phút. Đây là bánh mà Diễm dùng 2 trứng nè, thì mình sẽ thấy nó nổi phồng lên. Nó không có tràn ra khuôn lắm. Trong khi cái bánh này thì Diễm dùng 3 trứng, công thức 3 trứng gà đó, thì mình thấy nó sẽ nở căng hơn. Nếu mà mình không có lò nướng thì mình cũng có thể hấp nha, hoặc là mình dùng nồi chiên không dầu thì mình giảm đi 20 độ C. Đó, đây là bánh mà Diễm nướng 47 phút và đây là công thức 2 trứng thì cái bánh nó nổi phồng lên như vậy. Đây là cốt bánh chiffon, như vậy khi mà mình lấy ra khỏi lò thì nó sẽ co lại tí xíu. Diễm muốn dùng cái cốt bánh này tại nếu mà mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh thì nó vẫn mềm, nó không có bị cứng. Còn đây là bánh mà công thức 3 trứng thì mình thấy nó nổi căng lên. Nhưng mà lúc mà nguội thì nó cũng co lại ha, cái mặt bánh nó sẽ phẳng hơn, nó không phồng như vậy. Mình để ở đây khoảng 10 phút ha, cho bánh nó nguội tí xíu rồi mình lấy ra khỏi nước và mình đợi nguội hẳn á, thì mình mang mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Diễm thấy mình để khoảng chừng 3 cho tới 4 tiếng thì cái lớp caramel tráng gương nó đã đông lại. Nhưng mà cái bánh này Diễm thấy mình ăn lạnh mới ngon. Vì vậy mình có thể để từ 4 cho tới 8 tiếng hoặc là qua đêm. Đây là hai cái bánh nè, một cái là công thức 2 trứng gà và cái này là công thức 3 trứng gà. Đó, mình thấy để mình so sánh cái cốt bánh bông lan nó sẽ nhiều hơn đối với công thức mà 3 trứng, tùy mình chọn nha. Bánh này thì lúc mà lấy ra thì mình sẽ khởi nhẹ, mình đi một vòng xung quanh của thành bánh nè. Và do cái lớp caramel tráng gương là gelatin á, vậy nó sẽ hơi bị dính cái khuôn tí xíu. Để lấy bánh ra cho dễ dàng á, thì mình sẽ nấu một cái nồi nước hoặc là một cái ấm nước sôi. Lưu ý là nước thiệt là nóng á, để mình dễ canh cái thời gian mà mình nhúng cái khuôn vào. Nếu mà mình thích cái caramel nó tan ra tí xíu giống như có cái nước sốt á, thì mình cho vào mình đếm từ 1 cho tới 3 là khoảng 3 giây. Còn nếu mà mình không có thích cái lớp caramel á, nó tan ra thì mình cho vào là mình nhúng chừng 1 giây là mình lấy ra liền. Thì cái này là Diễm nhúng 3 giây nè, thì mình sẽ thấy là nó sẽ bị chảy ra tí xíu. Lắc nhẹ bánh thì mình thấy ha, phần flan nó rung rinh như vậy, rất là hấp dẫn. Đây là cái cốt bánh 2 trứng gà, còn đây là cốt bánh 3 cái trứng gà. Và cái này thì Diễm nhúng khuôn chỉ có 1 giây thì cái caramel nó không có chảy ra. Để Diễm cắt đôi thử cho mình xem. Và như hồi nãy lúc nướng Diễm có nói thời gian nướng bánh từ 45 cho tới 50 phút. Thì nếu mà mình nướng càng lâu thì cái bánh flan nó sẽ chắc hơn, cái cốt bánh bông lan nó cũng sẽ khô hơn. Vì vậy mình có thể điều chỉnh tùy cái lò của mình nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.